Sau khi Thẩm Huy rời đi, Nhã Hân đi đến bên cạnh Thương Ngạn Thần, cô nhẹ nhàng tháo vài nút cúc áo trước ngực của anh. Cô đi lấy chậu nước và chiếc khăn lau mặt cho anh. Nhìn anh ở cự ly gần này trông thật đẹp trai. Không dùng ánh mắt lạnh lùng ấy để nhìn cô thì anh thật là cuốn hút. Nhã Hân lau mặt cho anh xong, cô đang định đứng dậy rời đi nhưng bất chợt Thương Ngạn Thần tỉnh dậy liền nắm lấy tay cô kéo cô ngã xuống giường. Nhã Hân bất ngờ vì hành động của anh. Cô khẽ kêu lên một tiếng. Chưa kịp để cô lấy lại bình tĩnh, Thương Ngạn Thần đã cúi xuống hôn ngấu nghiến lên môi cô. Nhã Hân đặt hai tay lên trước ngực anh, yếu ớt chống cự nhưng vì anh quá nặng mà sức cô lại rất yếu nên làm cách nào cũng không thể đẩy anh ra được. Mùi rượu trong khoang miệng của anh xộc thẳng lên mũi cô, làm cho cô cảm thấy bản thân mình mất đi lý trí, cả người cô mềm nhũn ra không còn sức lực nào. Thương Ngạn Thần vẫn hôn lên đôi môi ngọt ngào của cô, hôn đến khi hơi thở của hai người hòa quyện vào nhau anh mới buông môi cô ra và nhìn thẳng vào khuôn mặt xinh xắn của Nhã Hân. Trước cái nhìn của Thương Ngạn Thần, cô có chút đỏ mặt vì đây không phải là cái nhìn lạnh lùng hàng ngày nữa mà là cái nhìn của kẻ say rượu và cũng say cả tình. Nhã Hân đưa đôi mắt mơ màng nhưng lại có chút e thẹn nhìn anh. Thương Ngạn Thần, anh, giọng cô mềm nhũn nhẹ nhàng gọi tên anh. Nhã Hân chưa nói kịp nói xong thì Thương Ngạn Thần một lần nữa cúi đầu xuống hôn lên môi cô. Nụ hôn nóng bỏng triền miên, kích thích từng tế bào trên cơ thể cô. Khoang miệng ngọt ngào của cô đã bị Thương Ngạn Thần hoàn toàn công chiếm. Thương Ngạn Thần buông đôi môi cô ra, anh di chuyển xuống phần cổ của cô, rồi hôn nhẹ lên xương quai xanh kia. Nhã Hân muốn chống cự nhưng những tia lia trí còn lại của cô đều bị anh hút cạn. Từng vết dấu hôn đỏ chót để lại ở phần cổ trắng nõn của cô. Tay anh không yên phận đã luồn vào trong chiếc váy ngủ của cô tìm đến bầu ngực đầy đặn kia xoa bóp. Nhã Hân lúc này bừng tỉnh, cô lấy hết sức lực của bản thân đẩy mạnh anh ra. Cuối cùng Thương Ngạn Thần cũng rời khỏi người cô, anh nằm gục xuống giường. Nhã Hân đứng dậy nhìn Thương Ngạn Thần thì xem ra là anh đã bất tỉnh rồi, chắc là anh sẽ không biết chuyện gì vừa xảy ra hết. Mặt Nhã Hân lúc này đỏ bừng, cô nhanh chóng chạy về phía phòng ngủ của mình, cô đặt tay lên ngực mình thì lồng ngực cô phập phồng lên xuống khi nhớ tới chuyện vừa rồi. Trong phòng rất tối, ánh sáng từ đèn bàn tỏa ra bao phủ lấy toàn thân cô giống như một lớp nhung, mái tóc đen mềm mại của thiếu nữ rũ xuống trước ngực, làn da trắng nõn tinh tế, gương mặt nhỏ nhắn, cái miệng và chiếc mũi xinh xắn, đôi mắt trong veo tròn trịa. Cô cố trấn an lại cảm xúc rồi nằm trên chiếc giường của mình ôm con gấu bông vào trong lòng rồi nhắm mắt ngủ một giấc. Cô nghĩ chắc chuyện vừa rồi chỉ là sự cố thôi. Buổi sáng hôm sau, Thương Ngạn Thần thức dậy đầu đau như búa bổ. Chuyện hôm qua quả thực anh chẳng nhớ một chút gì cả. Anh chỉ nhớ rằng tối qua anh và Tư Giả Hoàng có đến quán bar uống rượu. Nhưng vì uống qua chén nên anh đã gọi cho Thẩm Huy đến đưa mình về. Và anh có cảm giác hôm qua có một thứ gì đó rất cuốn hút anh, mùi hương đó vẫn cong đọng lại trên chóp mũi anh nhưng anh lại không nhớ ra được gì hết. Thương Ngạn Thần mệt mỏi bước xuống giường đi vệ sinh cá nhân rồi xuống lầu uống cà phê buổi sáng rồi đọc báo kinh tế. Nhã Hân tỉnh dậy rồi cô đi vào phòng tắm để vệ sinh cá nhân. Cô thay cho mình một chiếc váy trắng đơn giản rồi đi xuống dưới nhà. Hôm nay cô muốn giúp mọi người làm chút việc cho đỡ nhàm chán. Nhưng Thương Ngạn Thần vẫn còn ở nhà, anh chưa đi làm. Cô nhìn thấy anh thì đột nhiên lại nhớ đến chuyện tối qua anh làm với cô. Cô lập tức đỏ mặt, không biết anh còn nhớ được chuyện đó không. Cô bước xuống lầu đi qua mặt anh thì giọng nói lạnh lùng đan xen với chất giọng khang khàn của anh vang lên, đứng lại. Nhã Hân biết Thương Ngạn Thần đang nói với mình, cô đứng lại nhìn anh không nói gì cả. Anh nói tiếp, ngồi xuống. Nhã Hân cũng ngoan ngoãn nghe theo, cô kéo nhẹ chiếc ghế ra rồi ngồi xuống đối diện với anh. Cứ nhìn mặt anh là cô lại nhớ tới chuyện xảy ra tối hôm qua. Nhã Hân liền cúi thấp mặt xuống để che đi sự gượng gạo trên khuôn mặt của mình. Giọng nói lạnh lùng không chút âm sắc ấy lại vang lên, tôi cho cô làm thiếu phu nhân Thương thị trong vòng 1 năm. 1 năm sau tốt nhất là cô nên cút về cái nơi xó xỉnh nên thuộc về cô đi. Nói xong Thương Ngạn Thần vứt một tờ giấy đến trước mặt Nhã Hân. Nhã Hân cầm tờ giấy anh đưa lên đọc là hợp đồng hôn nhân. Khuôn mặt cô vẫn rất bình tĩnh đọc từng nội dung bên trong bản hợp đồng đó. Bên A là Thương Ngạn Thần và bên B là cô.
Sau 1 năm thì sẽ đường ai nấy đi. Trong vòng thời gian 1 năm hai người sẽ giả làm vợ chồng này, cô và Thương Ngạn Thần sẽ diễn một vai là cặp vợ chồng hạnh phúc để qua mắt gia đình anh, rồi sau đấy anh sẽ tìm đại một lý do là không hợp lên ly hôn. Đối phương không được can thiệp vào chuyện riêng của nhau, kiểu thân ai thì nấy lo, không liên quan đến nhau, gặp nhau ở bên ngoài thì cũng làm như không quen biết. Và nếu để gia đình người nhà của anh biết chuyện này thì cô sẽ làm người hầu mặc cho anh hành hạ cô đến suốt đời. Mọi chuyện đều phải nghe theo sự sắp xếp của anh, nếu chống đối thì Đường gia cũng không tồn tại được ở cái thành phố Lạc Thành này đâu. Ngoài ra nếu vi phạm hợp đồng thì sẽ phải phạt $1. Nhã Hân mắt chữ A mồm chữ O, cái gì? $1, anh ta xem ra cũng quá là tự luyến rồi đi. Nhưng trước khi ký tôi có một yêu cầu. Thương Ngạn Thần không nặng không nhẹ âm thanh phát ra một chữ, nói. Giọng nói của anh rất nhạt, đúng là tích chữ như tích vàng, đã thế anh lại rất khó ở. Nếu kết thúc sớm với anh cô nghĩ mình cũng không thiệt thòi gì nhiều. Tôi muốn anh giúp đỡ công ty của Đường gia. Nhã Hân nhìn anh nói. Thương Ngạn Thần lướt nhẹ ánh mắt về phía cô, hừ. Thì ra đấy là mục đích thật sự của cô. Giọng của anh có chút mỉa mai châm biếm mà vô cùng sắc nhọn. Nhã Hân nghe được những ý từ của anh vô cùng thô lỗ, nhưng cô cố gắng an ủi bản thân mình rằng anh đã nói vậy thì nếu cô ngoan ngoãn làm theo hợp đồng thì chắc chắn Thương Ngạn Thần sẽ giúp đỡ mình. Đọc xong bản hợp đồng một lần nữa, cô nói đồng ý ký vào bản hợp đồng rồi đưa lại cho Thương Ngạn Thần. Nhã Hân nhỏ giọng nói, tôi có thể đến trường học không? Cô muốn hỏi Thương Ngạn Thần xem anh có đồng ý không, vì dù sao cô cũng đang sống ở nhà anh và dưới danh nghĩa thiếu phu nhân của Thương thị. Thương Ngạn Thần cũng chẳng quan tâm cô muốn làm cái gì, anh cũng không thèm quan tâm, tùy ý trả lời, tùy. Nhã Hân nghe được câu trả lời thì vô cùng cảm kích, thật ra anh cũng không giống ác ma như cô nghĩ. Cảm ơn anh, cô ngước mặt lên, ý cười lộ rõ đập thẳng vào mắt Thương Ngạn Thần. Nụ cười của cô là thật, nó rất khác với những tiểu thư khuê các luôn dùng nụ cười thương nghiệp giả tạo để lấy lòng muốn ham vinh phú quý. Nhưng nụ cười của Nhã Hân anh lại không nhận ra được có bao nhiêu phần là giả tạo, bao nhiêu phần là thật lòng. Vì không biết nụ cười đó của cô mang hàm chưa hay ý nghĩa gì, nhưng bây giờ đối với Thương Ngạn Thần thì nụ cười đó cũng chẳng khác gì mấy người phụ nữ dơ bẩn kia. Trong lòng anh thầm cười kinh bỉ rồi uống cạn cốc cà phê còn dở, rồi nhanh chóng lái chiếc xe Rolls Royce Bottle màu đen yêu thích của mình rời đi. Lái xe đến tập đoàn Thương thị là một tòa nhà với 73 tầng, bên ngoài được lát bằng gạch kính trông vô cùng sang trọng. Đây là tập đoàn được coi là thành công nhất và nổi tiếng nhất Trung Quốc, mang tên Tập đoàn Quốc gia Thương thị do Tổng Giám đốc Thương Ngạn Thần điều hành. Khi Thương Ngạn Thần bước chân vào sảnh tập đoàn đi theo sau là Thẩm Huy, mọi nhân viên đều nhìn thấy anh thì liền lập tức cúi đầu chào anh và coi Thương Ngạn Thần như một hình mẫu lý tưởng cho chính bản thân mình, khi tổng tài của họ tài sắc vẹn toàn, văn võ song toàn. Anh đi thẳng một mạch đến thang máy dành riêng cho tổng tài rồi nhấn đi lên tầng cao nhất. Thương Ngạn Thần bắt đầu ngồi vào vị trí tổng tài làm việc. Căn phòng anh làm việc rất yên tĩnh vì phòng dành riêng cho anh được cách âm rất tốt. Đang làm thì bỗng chuông điện thoại của anh rung lên. Reng, reng, anh nhấn nghe đầu dây bên kia liền nói, con trai cuối tuần dẫn vợ con về lâu đài ăn cơm với gia đình chúng ta đi. Thấy anh im lặng không trả lời, bà Cần Tuyết như còn tưởng anh đã cúp rồi thì nhìn lại, nó vẫn đang nghe mà. Alo, con có nghe thấy mẹ nói gì không? Thương Ngạn Thần khàn khàn đáp lại một tiếng, vâng, rồi sau anh tắt máy luôn và tập trung làm việc. Nhã Hân cả ngày ở nhà cô chuẩn bị tất tần tật đồ dùng học tập. Cô đi ra ngoài mua một chút sách vở, dù sao cô cũng chuẩn bị đi học đại học lại nên có rất nhiều thứ cần phải chuẩn bị. Bây giờ đang là thời gian nghỉ hè và chờ đợi kết quả trúng tuyển đại học, chỉ còn mấy tuần nữa là kết thúc và cô bắt đầu quay trở lại trường học. Nhã Hân rất chăm chỉ học hành nên thành tích của cô cũng rất xuất sắc, cô may mắn đỗ vào một ngôi trường nổi tiếng của thành phố Lạc Thành. Nhã Hân nghĩ đi học rồi cô cũng phải kiếm một công việc làm thêm để trả tiền học phí, cô không muốn xin mượn tiền của Thương Ngạn Thần. Anh đã ghét cô sẵn rồi, cô lại càng không muốn dây dưa dính dáng gì tới anh. Nhã Hân ra ngoài mua vài quyển sách chuẩn bị cho việc học. Cô vào một cửa hàng sách thì lại vô tình đụng phải người đàn ông mấy hôm trước va trúng cô và muốn biết tên của cô.
Nhưng Nhã Hân cứ tưởng rằng là mình sẽ không bao giờ gặp lại anh ta nữa, nhưng không ngờ lại gặp chúng anh ta trong cửa hàng sách này. Vừa nhìn là Tư Giả Hoàng chạy đến chỗ cô, không ngờ là chúng ta lại có duyên đến như vậy. Tư Giả Hoàng chủ động giới thiệu tên mình với cô, xin chào, tôi tên là Tư Giả Hoàng. Cô vẫn còn nhớ lần trước mình đã nói gì với tôi rồi chứ? Nhã Hân thật sự là muốn rút lại lời nói của mình mấy hôm trước, không ngờ bọn họ lại có cơ hội gặp nhau lần thứ hai. Cô cười gượng gạo và tìm một cái tên giả để lừa anh, dù sao thì cô cũng không đen đủi gặp lại anh ta lần thứ ba đâu, Tần Giao Giao. Tư Giả Hoàng vui vẻ, Giao Giao, tên cô rất hay. Nhã Hân cũng không muốn dây dưa qua lại gì với anh nữa, coi lại tìm một lý do khác để lẩn tránh, tôi còn có việc nên đi trước đây. Nói xong Nhã Hân rời đi thì lại bị tiếng của Tư Giả Hoàng gọi lại, đợi đã. Nhã Hân quay lại, sao vậy? Tư Giả Hoàng, tôi muốn mời cô một bữa, cô có thể cho tôi xin phương thức liên lạc của cô được không? Đây là lần đầu tiên anh chủ động xin làm quen với một cô gái nên lời nói có chút không được tự nhiên và ngại ngùng. Nhã Hân lại tìm một lý do khác là, nếu có duyên thì lần sau tôi sẽ cho anh biết số của tôi, nói xin cô ra quầy thanh toán tính tiền. Tư Giả Hoàng cũng mới chỉ gặp cô được có 2 lần mà lần này mới chỉ biết được cô tên là Tần Giao Giao. Anh sợ chủ động quá sẽ làm cô chạy mất, dù sao thì anh cũng phải kiên nhẫn chờ đợi rồi sẽ có cách xin được phương thức liên lạc của cô sớm thôi. Buổi tối Thương Ngạn Thần về nhà, vừa vào đến nhà thì anh đã nghe được tiếng ồn ào từ trong bếp vọng ra. Thì nhìn thấy cô và đám người làm trong nhà đang cười đùa nói chuyện. Mặt mũi thì tèm lem dính bột mì. Thương Ngạn Thần lần đầu tiên thấy người làm trinh nhà lại không biết quy củ như vậy, anh tức giận quát, các người đây là làm cái gì vậy? Tất cả đều giật mình quay đầu lại nhìn thấy thiếu gia nhà mình như đang muốn bốc hỏa thì vội vàng cúi đầu xin lỗi anh. Còn riêng Nhã Hân, cô cũng có chút sợ hãi khi nhìn thấy sắc mặt anh không có một giọt máu, cũng làm cho sợ theo. Hôm nay là sinh nhật của quản gia Lâm, chúng tôi chỉ muốn làm tô mì trường thọ chúc mừng sinh nhật cho bác ấy mà thôi. Thương Ngạn Thần lại càng không bình tĩnh nổi, những người tối nay nghỉ việc hết cho tôi. Tất cả mọi người đều ngạc nhiên khi không tin vào mắt mình, họ cúi đầu xuống liên tục cầu xin, thiếu gia chúng tôi biết sai rồi, xin cậu đừng đuổi chúng tôi đi. Nhã Hân cũng không ngờ anh lại như vậy, cô chạy lên cầu xin anh, bọn họ làm gì sai mà anh lại vô duyên vô cớ đuổi họ đi. Thương Ngạn Thần, biệt thự tôi không nuôi những người ồn ào rảnh rỗi. Nhã Hân, là tôi rủ họ làm, họ không làm gì sao cả, tất cả là lỗi tại tôi. Thương Ngạn Thần dùng ánh mắt không một hơi ấm nào nhìn cô, hừ. Nếu cô đã cầu xin cho bọn họ như vậy thì từ nay về sau cô sẽ làm tất cả công việc của cái biệt thự này. Và không một ai giúp đỡ, nếu để tôi nhìn thấy ai giúp cô ta thì đuổi hết đi, không trả một đồng lương nào. Nhã Hân tức giận, tay cô nắm chặt thành nắm đấm, cô mặc để cho móng tay đâm vào da thịt mình, cố kiềm chế cơn tức giận. Dù sao thì cô cũng là người liên lụy đến mọi người nên cô đành chấp nhận, không thể vì một mình cô mà mọi người làm trinh nhà đều bị đuổi hết đi được. Họ còn phải nuôi người nhà ở quê, nếu họ bị đuổi đi thì quả thật người nhà của họ sẽ không biết phải sống sao. Nhã Hân đồng ý trả lời, được. Tất cả người hầu nghe vậy thì gọi cô, thiếu phu nhân. Nhã Hân quay lại mỉm cười nói, tôi không sao, là tôi liên lụy tới mọi người. Thương Ngạn Thần nhìn Nhã Hân bằng ánh mắt lạnh tanh rồi bỏ lên lầu. Buổi sáng hôm sau, vì từ hôm nay mọi việc trong căn biệt thự này đều là một mình Nhã Hân phải làm, nên cô thức dậy từ rất sớm để chuẩn bị bữa sáng, dọn dẹp, lau chùi nhà cửa. Cô không thể để mọi người vì cô mà liên lụy thêm nữa. Tất cả mọi người thấy cô làm đều rất áy náy, họ muốn giúp cô nhưng Nhã Hân một mực từ chối. Thương Ngạn Thần thức dậy cũng rất sớm, anh đi xuống nhà thì bình thường sẽ có người pha cho anh một tách cà phê sẵn để trước bàn cho anh. Nhưng buổi sáng hôm nay khi xuống bếp thì chỉ thấy có mỗi một mình Nhã Hân đang tất bận chuẩn bị đồ ăn. Giọng anh mới ngủ dậy khàn khàn, pha cho tôi một tách cà phê. Nhã Hân nhận ra anh đã thức dậy thì không nói gì, liền nhanh chóng pha cho anh một tách cà phê nóng. Cô không biết khẩu vị của anh như thế nào, nên Nhã Hân đành pha theo công thức kia mà cô hay pha cà phê cho Đường Mặc Lỗi. Pha xong Nhã Hân thấy anh đang cầm iPad đọc tin tức tài chính, có lẽ đây là thói quen của anh. Cô mang cà phê được pha đến trước mặt anh để xuống bàn rồi cô vào trong bếp làm tiếp bữa sáng.
Thương Ngạn Thần nhấp một ngụm cà phê thì cảm giác cũng không tệ, nó còn rất ngon, rất hợp với khẩu vị của anh. Một lúc sau Nhã Hân cũng nhanh chóng bê bữa sáng ra cho anh. Thương Ngạn Thần không có thói quen ăn sáng mỗi ngày, hàng ngày anh chỉ uống một tách cà phê rồi đi làm luôn. Nhưng hôm nay không biết tại sao khi Nhã Hân bê thức ăn lên anh lại muốn thử nó một chút. Thương Ngạn Thần đưa một miếng bánh sandwich lên ăn thử thì rất ngon. Nhìn cách làm đơn giản nhưng không ngờ lại hợp khẩu vị của anh đến vậy. Anh đã ăn rất nhiều món ngon từ Á đến Âu nhưng anh đều cảm thấy vị của chúng rất bình thường. Nhưng chỉ một miếng sandwich nhỏ mà anh lại cảm thấy nó ngon đến lạ thường. Cuối tuần này cô cùng tôi về lâu đài, dừng lại một chút anh lại nói tiếp là mẹ tôi muốn gặp cô. Nhã Hân trả lời, vậy có phải chuẩn bị quà gì cho mọi người không? Cái này cô không cần phải bận tâm, cô chỉ cần diễn tốt vai một người vợ hiền là được. Giọng nói của anh có chút mỉa mai khinh thường cô. Dứt lời anh liền lái xe đến tập đoàn của mình. Nhã Hân cả ngày ở nhà chạy đi chạy lại làm tất tần tật mọi công việc trong nhà. Trước kia cô đã từng làm đủ mọi công việc trong đường ra mà không một ai giúp đỡ, chỉ cần trong vòng 3 tiếng là cô có thể làm xong. Nhưng căn biệt thự này của Thương Ngạn Thần lại quá lớn. Muốn dọn dẹp tỉa cây tưới hoa lau chùi tất cả cũng phải mất cả ngày mới xong được. Đến tối Nhã Hân mới làm xong, cô mệt mỏi ngã ra ghế sofa. Quản gia Lâm nhìn thấy Nhã Hân cả ngày làm việc như vậy mà cô không than lấy một câu, bà gión một cốc nước đưa đến cho cô. Nhã Hân nhận lấy rồi cảm ơn bà. Quản gia Lâm thấy cô có chút tội nghiệp liền khuyên bảo cô, thiếu phu nhân, hay là cô cứ đi xin lỗi thiếu gia đi, biết đâu cậu ấy lại tha thứ cho cô. Nhã Hân cười lắc đầu, bác chắc hẳn cũng biết tính tình của Thương Ngạn Thần mà. Cháu không sao, một mình cháu có thể làm được, khuôn mặt nhỏ bé của cô nhìn rất quyết tâm. Quản gia Lâm có chút áy náy, bà nghĩ dù sao cũng là do mình thì thiếu phu nhân mới bị phạt, hay là tôi đi khuyên thiếu gia giúp thiếu phu nhân. Nhã Hân lập tức phản bác, không được, anh ấy mà tức giận không khéo còn đuổi cả con đi nữa ấy. Bác đừng lo lắng cho con mà, cũng không còn sớm nữa, bác đi nghỉ ngơi trước đi. Bà cũng không ép Nhã Hân nữa. Nhã Hân ngồi một lúc thì đã muộn thế này, cô nghĩ xem ra hôm nay Thương Ngạn Thần chắc sẽ không về nhà. Cô lên lầu tắm rửa cho thoải mái rồi cũng nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Đến cuối tuần, hôm nay cô và Thương Ngạn Thần sẽ cùng nhau về lâu đài. Từ khi cưới anh cho đến bây giờ có lẽ là lần đầu tiên cô được gặp gia đình anh. Buổi sáng sau khi thức dậy, Nhã Hân chuẩn bị quần áo make up. Cô trang điểm nhẹ nhàng và chọn cho mình một chiếc váy màu trắng dài qua gối ôm sát cơ thể khoe được dáng người nuột nà của cô. Ống tay bồng bềnh tạo điểm nhấn, xương quai xanh rõ nét. Vì để không quá cầu kỳ nên cô để xóa tóc tự nhiên rồi dùng một chiếc kẹp hình nơ nhỏ kẹp trên đầu. Chân cô đi giày cao gót cùng màu với váy, cao tầm 9 phân. Chuẩn bị xong Nhã Hân bước xuống lầu, cô đã thấy Thương Ngạn Thần đang ngồi ghế sofa, tay lướt iPad, tay thì cầm chén trà. Tiếng giày cao gót của cô mang đến sự chú ý cho mọi người. Ai cũng ngước lên nhìn nhưng chỉ có mỗi Thương Ngạn Thần là vẫn thờ ơ vô cảm tập trung làm việc của mình mà không bị bất kỳ âm thanh nào làm ảnh hưởng đến anh. Cô bước xuống, quản gia Lâm nhanh chóng chạy tới, thiếu phu nhân cô thật đẹp, bà khen cô nức nở, đẹp quá. Mọi người làm trong nhà cũng ngước lên nhìn, thật rất đẹp. Bình thường cô đã đẹp rồi, nay trang điểm lên lại càng tôn lên nét đẹp thanh thuần từ cô. Vì hôm nay cô phải đi đến gặp gia đình anh nên coi mới không phải làm việc gì hết. Chứ như ngày bình thường là cô bận tối mặt tối mũi rồi. Nhã Hân đi đến trước mặt anh, cô nói, xong rồi. Lúc này Thương Ngạn Thần mới bị lời nói cô coi mà ngước lên. Sự xinh đẹp, dịu dàng của Nhã Hân làm cho Thương Ngạn Thần cũng không biết phải nói gì. Anh không khen cũng không chê mà chỉ dùng ánh mắt rối bời nhìn cô. Thương Ngạn Thần cũng nói, đi thôi. Nói xong anh đứng dậy đi ra ngoài, Nhã Hân cũng đu theo sau anh lên xe đến lâu đài. Từ biệt thự của anh đến đó mất tầm khoảng 1 tiếng đồng hồ. Trong 1 tiếng đó Nhã Hân và Thương Ngạn Thần đều không nói với nhau một câu nào, không khí trong xe rất yên ắng, tĩnh lặng. Lâu đài được xây dựng trên một mảnh đất rất đắt tiền, xung quanh đây toàn lâu đài biệt thự mà không có bất kỳ một khu nhà nhỏ nào, hầu như đều là lâu đài cao sang rộng rãi. Nên ở đây an ninh cũng rất an toàn.
Đến trước cổng lâu đài họ còn phải đi qua một con đường nhỏ nữa mới đến nơi. Lần đầu tiên cô trải nghiệm được cuộc sống của người giàu có là như thế nào. Căn biệt thự riêng của Thương Ngạn Thần đối với cô đã rộng đã hoành tráng cao sang rồi, nhưng lâu đài trước mặt cô đây quả thật là quá đắt tiền rồi. Chỉ vừa đi qua cánh cổng thôi cô đã biết nó không phải được làm bằng một loại sắt bình thường rồi, kiến trúc cũng được điêu khắc rất tỉ mỉ. Nhã Hân và Thương Ngạn Thần cùng nhau bước xuống xe, tay anh thì xách một túi đồ gì đó, chắc là quà anh chuẩn bị. Hai người cùng nhau bước vào, mọi người đã nhanh chóng chạy ra tiếp đón, người hầu thì cung kính cúi chào. Ba mẹ Thương cùng ông cụ Thương cũng rất mong chờ để gặp được đứa con dâu. Nhã Hân nhìn thấy mọi người cô lập tức cúi chào, ông nội, ba, mẹ. Cần Tuyết như mẹ anh nhanh chóng chạy ra vui vẻ cầm lấy tay cô, chắc các con đi đường xa mệt rồi phải không? Nào lại đây ngồi xuống đi. Nhã Hân cảm thấy gia đình của anh cũng rất dễ gần, không khó tính là mấy. Mọi người đều rất yêu quý cô, nhất là mẹ của anh. Nhã Hân à, con đẹp thật đó, trước kia mẹ còn trẻ mẹ còn không được đẹp bằng con. Nhã Hân cười đáp lại, mẹ rất xinh lại rất trẻ ạ. Mẹ anh, ôi, tại thằng nhóc Ngạn Thần nó làm mẹ lo lắng suốt ngày nên không có thời gian chăm sóc sắc đẹp. Bây giờ có con chăm lo cho nó thì mẹ mới có thời gian chăm sóc cho bản thân đấy, bà vừa nói vừa trách mắng Thương Ngạn Thần. Cô quay sang nhìn biểu cảm khuôn mặt của Thương Ngạn Thần. Anh vẫn vậy, chẳng hề hấn có chút cảm xúc gì, câu chữ cũng rất tiết kiệm. Chắc các con cũng đói rồi đúng không? Đồ ăn đã chuẩn bị xong hết rồi, chúng ta vào dùng bữa thôi. Ngồi vào bàn ăn, Nhã Hân ngồi cạnh Thương Ngạn Thần. Mọi ánh mắt đều hướng dồn vào cô và anh. Thương Ngạn Thần tỏ ra như bình thường mà gắp cho cô một miếng thịt lạc để vào bát của cô và không nói gì. Cô cũng cảm thấy rất kinh ngạc nhìn anh. Đây là diễn cũng đạt quá rồi ấy chứ. Ba mẹ, ông nội ngồi đối diện cũng cười ngây ngốc. Thi thoảng còn bị mẹ của anh chọc cho vài câu. Ông xã, ông nhìn con xem nó còn biết lựa miếng ngon gắp cho vợ nó kìa. Thương Cận Hành cũng học theo cách của con trai mà gắp lại cho bà một miếng thịt lạc ngon cũng không kém miếng vừa rồi anh gắp cho cô. Và nói, dạo này em gầy quá, ăn nhiều lên. Mẹ anh tươi cười đáp còn tựa vào vai của ông, cảm ơn ông xã. Nhã Hân nhìn thì biết bố anh chắc hẳn rất yêu mẹ của anh, nhìn gai người như vậy trông rất hạnh phúc. Đến ông nội Thương chắc hàng ngày đã quen với cảnh tượng này nên không quan tâm mấy. Cô cũng gắp lại cho anh một miếng cá không có xương vào bát của anh. Cứ tưởng rằng anh sẽ chê nhưng Thương Ngạn Thần lại không nói gì, anh lặng lẽ đưa lên miệng thưởng thức. Nhã Hân nhìn biểu cảm của anh rồi nhẹ nhàng hỏi, ngon không? Thương Ngạn Thần cũng dùng giọng khàn khàn mà trả lời lại cô, cũng được. Sau một lát anh lại nói tiếp, nhưng không ngon bằng đồ ăn em làm. Nhã Hân nghe vậy có chút ngạc nhiên, cô nhìn anh nói vậy là đồ ăn cô làm ngon hay chỉ là diễn kịch để qua mắt gia đình của anh? Ông nội Thương ngồi chính giữa cũng bị cho hai cặp đôi này cho ăn cẩu lương đến sắp nghẹn, mấy người có để cho tôi ăn được một bữa cơm ngon lành không? Nhã Hân nhìn biểu cảm giận dỗi của ông nội thì lại trông rất trẻ con, cô mỉm cười gắp cho ông một miếng rau xanh, ông nội ăn nhiều vào à? Lúc này ông mới vui vẻ cười, vẫn là cháu dâu của ông tốt nhất. Bữa cơm diễn ra rất vui vẻ, mọi người đều nhiệt tình làm cho cô có cảm giác như một gia đình thực sự vậy. Trên bàn ăn thi thoảng mọi người con trêu cô và Thương Ngạn Thần khi nào mới sinh cháu cho mọi người ẵm bồng. Trước câu hỏi này Thương Ngạn Thần không trả lời, còn cô thì mặt mày đỏ tía tái cũng không nói được câu nào. Sau bữa ăn, Nhã Hân muốn giúp mọi người dịn dẻo đồ ăn thì lại bị bà Cần Tuyết như kéo ra ngoài trò chuyện. Cứ để đấy cho người hầu làm đi con. Ra ngoài cô với mẹ của anh đi dạo một vòng quanh vườn hoa của lâu đài. Quả thật nơi đây rất yên lành, không khí cũng rất thoải mái, rất phù hợp cho việc tĩnh dưỡng an hưởng tuổi già. Vườn hoa của lâu đài rất rộng rãi, ở giữa còn có một cái xích đu và một bàn trà, vừa ngắm hoa vừa thưởng thức trà sẽ giảm được căng thẳng. Mẹ anh đưa cô đến bàn trà ngồi nói chuyện, con thấy ở đây thế nào? Nhã Hân mỉm cười, cô nhắm mắt hít một hơi rồi thở nhẹ ra, rất tuyệt. Thưa mẹ, Cần Tuyết như nhìn cô, bà cầm tay cô, Ngạn Thần nó có đối xử tốt với con không? Nhã Hân nhìn bà, tại sao mẹ anh lại hỏi cô câu này? Dạ. Rất tốt à? Bà thở phào nhẹ nhõm, vậy thì ta yên tâm rồi, tính cách của nó nóng lạnh bất thường, ta lo lắng nó sẽ gây khó dễ cho con.
Nhã Hân nhìn bà thì xem ra mẹ anh rất quan tâm đến tình cảm vợ chồng của cô và anh. Nhưng nếu mà cô nói cho mẹ anh biết rằng giữa cô và Thương Ngạn Thần chỉ là vợ chồng giả mà thôi, sau 1 năm thì hai người sẽ đường ai nấy đi. Nếu cô nói như vậy thì cô đã bị vi phạm hợp đồng rồi, sẽ bị anh hành hạ đến suốt đời. Không có đâu mẹ, Ngạn Thần đối xử rất tốt với con. Mẹ anh và cô ngồi nói chuyện với nhau được một lúc thì đột nhiên bà tháo chiếc vòng tay làm bằng ngọc lưu ly rất quý giá từ tay của mình ra đưa cho cô. Đây là món quà mà trước khi ta vào làm dâu của Thương thị thì bà nội của nó đã tặng cho ta. Bây giờ con cũng đã làm vợ của Ngạn Thần thì ta trao lại nó cho con. Nhã Hân kinh ngạc lắc đầu từ chối, không được đâu mẹ, món quà này đắt như vậy con làm sao mà có thể nhận được. Cẩn Tuyết Như vẫn nhẹ nhàng cầm lấy tay Nhã Hân và đeo chiếc vòng đấy vào tay cho cô. Nó rất hợp với con, mẹ mong con và Ngạn Thần có thể chung sống hạnh phúc với nhau. Mẹ giao chiếc vòng này cho con, vì mẹ tin tưởng con là một người con dâu tốt. Nhã Hân nhìn chiếc vòng trên tay nó rất đẹp nhưng xem ra là cô không hợp với nó rồi. Bây giờ cô cứ nhận trước đã rồi sau đưa cho Thương Ngạn Thần sau vậy. Vâng ạ. Mẹ anh mỉm cười cầm tay cô, thôi chúng ta vào nhà nghỉ ngơi, đừng ngồi ngoài này mãi nữa. Cô và mẹ anh cùng nhau đi vào trong, 3 người đàn ông thì đang ngồi cùng nhau bàn chuyện của tập đoàn. Cháu dâu lại đây ngồi gần ông cụ Thương gọi cô. Nhã Hân đi lại gần ngồi cùng ông, có chuyện gì vậy ông? Ông mặc dù đã lớn tuổi nhưng vẫn còn rất khỏe, cháu và thằng nhóc nhà ông cũng đã là vợ chồng thì ông mong cháu sẽ giúp Ngạn Thần san sẻ trong công việc. Bà Cẩn Tuyết Như nghe vậy thì cũng nghĩ ra một kế, ba nói phải đấy. Cho Nhã Hân làm thư ký bên cạnh Ngạn Thần đi, ba thấy sao? Rồi bà lại nhìn sang chồng mình, ông thấy có được không? Ông cụ Thương, ba thấy như vậy cũng rất tốt, vừa cho Nhã Hân học hỏi chút kinh doanh lại còn có thể giúp đỡ được thằng nhóc này trong công việc. Thương Cận Hành, anh không có ý kiến gì. Cẩn Tuyết Như vui mừng, vậy thì tốt quá, từ ngày mai Ngạn Thần con sắp xếp cho Nhã Hân đến chỗ con làm đi. Nhã Hân nghe vậy từ lập tức cô lắc đầu từ chối, không được đâu mẹ à. Con mới có 19 tuổi vẫn còn phải đến trường học nữa, vì vậy con không muốn làm phiền đến anh ấy. Thương Ngạn Thần cũng không thích Nhã Hân đến chỗ anh gây phiền phức lên, anh cũng lập tức từ chối, phải đấy mẹ à, cô ấy còn phải đến trường học nữa thì làm sao mà đến chỗ của con làm được. Cẩn Tuyết Như, có sao đâu, trước kia mẹ cũng vừa đi học vừa đến chỗ của ba con làm việc đấy thôi. Vậy Nhã không nói nhiều, Nhã Hân học xong thì cũng có thể đến chỗ con học hỏi kinh nghiệm từ con. Con sắp xếp cho con bé đi. Thương Ngạn Thần im lặng. Nhã Hân biết bây giờ cô có từ chối thì cũng không từ chối nổi nữa rồi. Mọi người đã nói là làm mà ba Thương Cận Hành lại rất yêu thương mẹ của anh. Nên một khi bà nói ra là đều phải làm theo. Cô với anh ngồi lại nói chuyện với mọi người đến chiều mới về. Thương Ngạn Thần, cũng không còn sớm nữa, tập đoàn còn có chút việc cần con về giải quyết. Nhã Hân, vậy chúng con xin phép về trước, lần sau chúng con lại đến thăm mọi người. Cẩn Tuyết Như luyến tiếc không lỡ để cô đi, khi nào rảnh thì con đến đây chơi với mẹ nha. Nhã Hân mỉm cười gật đầu, vâng ạ. Thương Ngạn Thần lúc này đột nhiên cầm lấy tay cô dịu dàng nói, đi thôi, trông em cũng có vẻ hơi mệt rồi. Nhã Hân gật mình, tay anh trông rất to, hầu như nắm hết được cả tay cô. Sự ấm áp từ tay anh mang lại làm chi cô cảm thấy rất chân thật. Nhưng cô cũng biết đây chỉ là giả dối thôi, khi không có ai anh lại là dáng vẻ lạnh lùng như mọi ngày. Mình xin dừng tập truyện ở đây, hẹn các bạn tập tiếp theo.